Xin chào quý vị và các bạn đã quay trở lại với kênh Pháp môn Diệu Kỳ, nơi chúng ta cùng nhau khám phá và hiểu sâu hơn về những giáo lý Phật giáo qua các chủ đề đa dạng và phong phú. Hôm nay, chúng ta sẽ bắt đầu một hành trình mới, một chủ đề vừa quen thuộc nhưng cũng đầy bí ẩn và thách thức, quan niệm về địa ngục và thiên đường. Những khái niệm này không chỉ đơn thuần là những địa điểm hay trạng thái sau khi chết mà còn là biểu tượng của các trạng thái tâm linh mà bất kỳ ai cũng có thể trải nghiệm ngay trong cuộc sống này. Chúng ta sẽ khám phá cách mà dãy Himalaya, nóc nhà của thế giới, đã trở thành nơi khởi nguồn cho nhiều quan niệm sâu sắc về tâm linh và là nguồn cảm hứng cho không chỉ những nhà thám hiểm mà còn cho những người tìm kiếm sự thật tâm linh. Nơi đây, giữa sự hùng vĩ của thiên nhiên, con người đã tìm thấy liên kết với cái vô hình, với những lực lượng tạo hóa và với bản thân mình. Trong tâm thức của nhiều nền văn hóa, địa ngục thường được hình dung là một không gian đầy đau khổ và trừng phạt. Tuy nhiên, trong Phật giáo, địa ngục không được xem như một địa điểm cụ thể mà là một trạng thái của tâm. Đây là nơi mà nghiệp xấu của chúng ta, những hành động, lời nói và suy nghĩ tiêu cực đưa chúng ta đến. Địa ngục trong Phật giáo được mô tả qua nhiều tầng, mỗi tầng phản ánh một loại nghiệp báo khác nhau, từ nhẹ nhàng đến cực kỳ nghiêm khắc, nhằm mục đích là để chúng ta nhìn nhận và sửa sai những lỗi lầm của mình. Ngược lại, thiên đường trong Phật giáo được xem như là trạng thái tâm linh cao nhất mà một người có thể đạt được. Đây không phải là một nơi chốn xa xôi mà là trạng thái tâm hồn đạt được sự giải thoát và an lạc tuyệt đối. Để đạt đến thiên đường, người tu tập cần phải theo đuổi một lối sống chánh niệm, thực hành từ bi và trí tuệ trong từng hành động, từng lời nói và suy nghĩ. Phật giáo dạy rằng địa ngục và thiên đường không tồn tại như hai thực thể tách biệt, mà là hai trạng thái tâm thức mà chúng ta có thể trải nghiệm ngay trong cuộc sống này. Chúng ta tạo ra thiên đường hay địa ngục cho chính mình thông qua những lựa chọn hàng ngày. Quy luật nhân quả hay nghiệp báo chính là cơ chế điều khiển việc này. Mỗi hành động, mỗi suy nghĩ của chúng ta đều gieo rắc hạt giống cho tương lai. Khi chúng ta chọn hành động với lòng từ bi và trí tuệ, chúng ta đang gieo rắc hạt giống cho thiên đường trong tâm. Ngược lại, khi để cho lòng tham, sân hận và si mê chi phối, chúng ta đang mở đường cho địa ngục trong tâm. Để đạt độ dài yêu cầu và tuân thủ quy định về FAIZ, phần tiếp theo sẽ bao gồm các câu chuyện thực tiễn, bài học chi tiết từ các kinh điển Phật giáo và những ứng dụng cụ thể trong cuộc sống hàng ngày. Cảm ơn các bạn đã theo dõi phần mở đầu này. Hãy tiếp tục theo dõi để khám phá sâu hơn và hiểu rõ hơn về hành trình tâm linh phong phú này. Chúng ta thường nghe nói về gieo nhân nào, gặt quả nấy, nhưng liệu chúng ta có thực sự hiểu rõ những hành động, lời nói và suy nghĩ của chúng ta tích lũy lại và tạo ra hậu quả như thế nào không? Trong Phật giáo, khái niệm tàn thức cung cấp cái nhìn sâu sắc về cách thức các hành động của chúng ta liên tục ảnh hưởng đến cuộc sống hiện tại và tương lai của chính chúng ta. Tàn thức, hay còn gọi là A Lại Gia thức, không chỉ là một kho lưu trữ các ký ức mà còn là trung tâm của các hoạt động tâm linh. Nó lưu giữ tất cả các hành động, suy nghĩ và cảm xúc của chúng ta, không chỉ trong đời này mà còn qua các đời trước. Đây là nền tảng cho sự tái sinh và là nguyên nhân sâu xa đằng sau các điều kiện và hoàn cảnh mà chúng ta gặp phải trong cuộc sống. Mỗi khi chúng ta thực hiện một hành động hay nghĩ một suy nghĩ, chúng ta đều gửi một dấu ấn vào tàn thức. Những dấu ấn này, dù tốt hay xấu, sẽ quyết định quá trình tái sinh của chúng ta và các điều kiện sống trong tương lai. Đây là lý do vì sao việc thực hành các nguyên tắc đạo đức và sống một cuộc sống chánh niệm là cực kỳ quan trọng. Trong những giây phút cuối cùng của đời người, tàn thức sẽ phát huy tác dụng mạnh mẽ. Nó sẽ quyết định cảnh giới tái sinh dựa trên tổng thể các hạt giống nghiệp mà chúng ta đã gieo trong suốt cuộc đời. Điều này giải thích tại sao việc lựa chọn hành động mỗi ngày lại quan trọng đến vậy. Những người đã trải qua cận tử nghiệm thường kể lại rằng họ thấy cuộc đời mình hiện lên như một cuốn phim. Điều này cho thấy lúc đó, tàn thức đang phát huy tác dụng, và mỗi hành động,
Mỗi suy nghĩ mà chúng ta đã từng trải qua đều có thể ảnh hưởng đến số phận của chính chúng ta. Hiểu được về tàn thức không chỉ giúp chúng ta nhận thức được tầm quan trọng của mọi hành động, lời nói và suy nghĩ mà còn mở ra cơ hội để chúng ta chủ động tạo ra thay đổi tích cực trong cuộc sống. Chúng ta có thể dùng hiểu biết này để cải thiện không chỉ cuộc sống hiện tại mà còn cả cuộc sống tương lai, thông qua việc gieo trồng nghiệp lành và tránh nghiệp ác. Hãy bắt đầu từ những việc nhỏ nhất. Mỗi lần chúng ta chọn nói một lời tử tế, hay khi chúng ta quyết định không phản ứng lại với sự tức giận, chúng ta đang gieo trồng hạt giống cho một tương lai an lành hơn. Đây là cách chúng ta tạo ra thiên đường ngay trong hiện tại và đồng thời tránh xa địa ngục mà không cần chờ đợi đến kiếp sau. Như vậy, thông qua việc hiểu và áp dụng lý thuyết về tàn thức và nghiệp báo, chúng ta có thể thực sự thay đổi cuộc đời mình theo hướng tích cực. Đây không chỉ là lý thuyết suông mà là hành động thiết thực, mang lại kết quả rõ ràng trong từng khoảnh khắc sống của chúng ta. Hãy cùng tiếp tục hành trình này và khám phá thêm trong các phần tiếp theo của chương trình, nơi chúng ta sẽ đào sâu vào cách thanh tịnh hóa tâm và các phương pháp thực hành khác trong Phật giáo. Trong phần trước, chúng ta đã tìm hiểu về tàn thức và sức mạnh của nghiệp báo trong định hình cuộc đời chúng ta. Tiếp theo, chúng ta sẽ đi sâu vào một trong những nguyên tắc trung tâm của Phật giáo, thanh tịnh hóa tâm. Đây không chỉ là một phương pháp tu tập mà còn là chìa khóa để giải thoát khỏi vòng luân hồi của đau khổ, hay nói cách khác, để thoát khỏi địa ngục tâm thức mà chúng ta vô tình tạo ra cho chính mình. Thanh tịnh hóa tâm không đơn giản chỉ là loại bỏ những suy nghĩ tiêu cực. Nó bao hàm việc nhận diện, hiểu rõ và chuyển hóa những tâm lý tiêu cực như tham lam, sân hận và si mê thành những phẩm chất tích cực như từ bi, hỷ xả và trí tuệ. Quá trình này giúp chúng ta không chỉ cải thiện bản thân mà còn tạo ra một ảnh hưởng tích cực đến những người xung quanh và môi trường sống. Bằng cách thiền định hàng ngày, chúng ta có thể quan sát và hiểu sâu sắc hơn về bản chất và nguồn gốc của các suy nghĩ và cảm xúc, từ đó có cách tiếp cận hiệu quả hơn trong việc quản lý chúng. Thiền định không chỉ giúp tâm trở nên tĩnh lặng mà còn mở ra khả năng tự giác ngộ và tự chữa lành. Thiền định là một trong những công cụ mạnh mẽ nhất để thanh tịnh hóa tâm. Qua thiền định, chúng ta học cách quan sát tâm mình mà không phán xét, từ đó nhận ra rằng không suy nghĩ nào là vĩnh viễn và chúng ta không cần phải bị ràng buộc bởi chúng. Trong truyền thống Phật giáo, niệm Phật và trì chú là những phương pháp quan trọng để tâm trở nên thanh thản và tập trung. Thông qua việc lặp đi lặp lại một âm thanh hoặc một câu chú, tâm trí chúng ta được giải phóng khỏi những lo lắng thường nhật và hướng tới một trạng thái ý thức cao hơn. Việc đọc tụng kinh sách và nghiên cứu giáo lý Phật giáo giúp chúng ta thấm nhuần lời Phật dạy, từ đó áp dụng vào đời sống hàng ngày để sống một cuộc đời có ý nghĩa và đạo đức. Khi tâm được thanh tịnh, chúng ta không chỉ cảm thấy bình an hơn mà còn có thể đối mặt và vượt qua những thử thách một cách bình tĩnh và thông tuệ. Mọi thách thức trở thành cơ hội để chúng ta thực hành và chứng minh sức mạnh của việc sống chánh niệm. Thanh tịnh hóa tâm không chỉ giải phóng chúng ta khỏi địa ngục tâm lý mà còn dẫn lối đến thiên đường tâm thức ngay trong cuộc sống hiện tại. Những thay đổi này không phải là tức thì, nhưng với mỗi bước đi được thực hiện với ý thức, chúng ta dần dần xây dựng một cuộc sống an lạc, hài hòa, tràn đầy hiểu biết và từ bi. Đây chính là thiên đường thực sự mà Phật giáo hướng đến, một thiên đường mà mỗi người chúng ta đều có thể tạo dựng được ngay trong hiện tại này. Cùng tiếp tục hành trình của chúng ta trong phần tiếp theo, nơi chúng ta sẽ khám phá kinh Địa Tạng và hiểu sâu hơn về địa ngục để vượt qua nỗi sợ hãi, với sự giúp đỡ của Bồ Tát Địa Tạng. Chúng ta sẽ đi sâu vào một trong những bộ kinh trọng yếu trong Phật giáo mà thường gây ra nhiều hiểu lầm và sợ hãi, kinh Địa Tạng. Bộ kinh này không chỉ là một bản chỉ dẫn về địa ngục mà còn là một thông điệp mạnh mẽ về hy vọng và sự cứu rỗi. Kinh Địa Tạng không chỉ đơn giản là mô tả về các cảnh giới địa ngục và các hình phạt mà còn nhấn mạnh vai trò của Bồ Tát Địa Tạng. Vị Bồ Tát này thề rằng không chứng quả vị Phật cho đến khi địa ngục không còn một sinh linh. Điều này cho thấy lòng từ bi và sự kiên nhẫn vô tận của Ngài đối với việc giải thoát cho tất cả chúng sinh. Trong kinh,
Địa Tạng Bồ Tát không chỉ là một vị thần cứu rỗi mà còn là tấm gương cho sự kiên trì và lòng từ bi. Ngài dạy chúng ta rằng, dù trong hoàn cảnh khó khăn đến mấy, lòng từ bi và sự kiên nhẫn luôn mang lại hy vọng và sự giải thoát. Kinh Địa Tạng mô tả địa ngục không phải để gieo rắc nỗi sợ mà để nhắc nhở chúng ta về hậu quả của các hành động ác. Mỗi cảnh giới trong địa ngục đều liên quan đến một loại nghiệp báo cụ thể, phản ánh quy luật nhân quả mà chúng ta đã thảo luận trước đây. Kinh Địa Tạng khuyến khích chúng ta suy nghĩ về mối liên hệ giữa hành động và hậu quả, từ đó thúc đẩy một lối sống có trách nhiệm và đạo đức. Đây là bài học quan trọng giúp chúng ta tránh xa nghiệp ác và hướng tới việc tích lũy nghiệp lành. Khi chúng ta hiểu rõ bản chất và mục đích của địa ngục như được mô tả trong Kinh Địa Tạng, nỗi sợ hãi mà chúng ta có thể cảm nhận ban đầu sẽ dần thay thế bằng hiểu biết và sự chuẩn bị. Điều này cho phép chúng ta không chỉ đối mặt với khó khăn trong cuộc sống này mà còn tích cực chuẩn bị cho cuộc đời sau. Chúng ta có thể áp dụng những hiểu biết từ Kinh Địa Tạng vào cuộc sống hàng ngày bằng cách luôn giữ gìn thái độ từ bi và kiên nhẫn. Khi đối mặt với thử thách hoặc xung đột, hãy nhớ rằng mỗi hành động của chúng ta đều có hậu quả và chúng ta có quyền lựa chọn cách phản ứng sao cho phù hợp với lý tưởng của mình về một cuộc sống đạo đức. Hy vọng rằng, qua phần này, quý vị đã có cái nhìn sâu sắc hơn về Kinh Địa Tạng và cách nó có thể giúp chúng ta hiểu hơn về địa ngục, vượt qua nỗi sợ và phát triển tâm từ bi. Trong phần tiếp theo, chúng ta sẽ khám phá về sự vô thường và cách chúng ta có thể sử dụng hiểu biết này để chuyển hóa vận mệnh của mình. Đừng bỏ lỡ. Sau khi khám phá sâu về Kinh Địa Tạng và cách nó giúp chúng ta hiểu và vượt qua nỗi sợ hãi về địa ngục, phần này chúng ta sẽ tìm hiểu về khái niệm vô thường trong Phật giáo và làm thế nào nó cho phép chúng ta chuyển hóa vận mệnh của mình. Vô thường là một trong những khái niệm cơ bản nhất của Phật giáo, nhấn mạnh rằng mọi sự vật hiện tượng trong vũ trụ này đều không có tính cố định, luôn thay đổi. Không có gì là bất biến, từ những cánh hoa rụng cho tới những thay đổi lớn trong cuộc sống của chúng ta. Hiểu và chấp nhận vô thường giúp chúng ta giảm bớt đau khổ. Bởi vì chúng ta không còn bám víu vào bất cứ thứ gì như là vĩnh viễn. Điều này mở ra cánh cửa để chúng ta đón nhận và thích nghi với mọi thay đổi một cách bình thản và tích cực. Trong bối cảnh vô thường, ngay cả địa ngục, nơi tưởng chừng như là án phạt cuối cùng và vĩnh viễn, cũng không phải là lâu dài. Địa ngục là sự phản ánh của tâm lý và hành động hiện tại của chúng ta, và khi chúng ta thay đổi, cảnh giới của chúng ta cũng thay đổi. Chấp nhận vô thường cho phép chúng ta nhìn thấy mọi khó khăn, kể cả đau khổ trong địa ngục, là cơ hội để phát triển và học hỏi. Khi chúng ta làm chủ được tâm thức của mình và hướng nó theo các hành động thiện lành, chúng ta tự mình mở ra con đường thoát khổ. Biết rằng mọi thứ đều không thường xuyên, chúng ta có thể sống cuộc sống đầy ý nghĩa hơn, không lãng phí thời gian vào những phiền não, lo lắng không cần thiết. Thay vào đó, chúng ta dành sức lực để xây dựng những mối quan hệ tốt đẹp, phát triển bản thân và giúp đỡ người khác. Học cách buông bỏ không phải là từ bỏ trách nhiệm hay không quan tâm đến cuộc sống, mà là giải phóng mình khỏi gánh nặng của sự bám víu và sợ hãi. Khi chúng ta chấp nhận sự thay đổi là bản chất của cuộc sống, chúng ta sẽ đón nhận mỗi ngày với lòng biết ơn và niềm vui. Mỗi khi đối mặt với thử thách hoặc thất bại, hãy nhớ rằng đây chỉ là tạm thời. Chúng ta có thể sử dụng những kinh nghiệm này để mài dũa bản thân, học cách đối phó tốt hơn và trưởng thành hơn trong tương lai. Vô thường không chỉ là một khái niệm để suy ngẫm mà còn là một công cụ để sống một cuộc đời hạnh phúc và ý nghĩa. Hãy để vô thường trở thành nguồn cảm hứng để chúng ta không ngừng phấn đấu và cải thiện mỗi ngày, tạo ra thiên đường trong tâm và xung quanh chúng ta. Cảm ơn quý vị đã theo dõi phần này của Pháp môn Diệu Kỳ. Trong phần tiếp theo, chúng ta sẽ khám phá thêm về những bài học quan trọng khác từ Phật giáo và cách áp dụng chúng để đạt được sự giải thoát và hạnh phúc trong đời sống. Sau khi thảo luận về khái niệm vô thường và cách nó giúp chúng ta chuyển hóa đau khổ, chúng ta sẽ tiếp tục khám phá làm thế nào để áp dụng giáo lý Phật giáo trong đời sống hiện đại, giúp chúng ta đạt được sự an lạc và hạnh phúc thực sự trong cuộc sống hàng ngày. Trong thế giới hiện đại,
chúng ta thường xuyên đối mặt với thay đổi và bất ổn. Áp dụng giáo lý vô thường của Phật giáo, chúng ta học cách thích nghi với những thay đổi này một cách bình thản, giảm bớt lo lắng và tăng cường sự chấp nhận. Cuộc sống hiện đại đầy rẫy áp lực và stress. Thực hành thiền định và mindful giúp chúng ta giảm bớt tác động tiêu cực của stress, đồng thời nâng cao chất lượng cuộc sống bằng cách nuôi dưỡng tâm trí an lành. Trong giao tiếp hàng ngày, hãy áp dụng nguyên tắc từ bi của Phật giáo. Khi chúng ta tiếp cận người khác với lòng từ bi và sự hiểu biết, chúng ta không chỉ giải quyết xung đột hiệu quả hơn, mà còn xây dựng được mối quan hệ bền vững. Trong mọi quyết định, dù lớn hay nhỏ, hãy cố gắng áp dụng trí tuệ Phật giáo. Điều này đòi hỏi chúng ta phải suy nghĩ sâu sắc về hậu quả của mỗi hành động. Chọn lựa những phương án không chỉ tốt cho bản thân, mà còn lợi ích cho người khác. Khi chúng ta kết thúc chương trình hôm nay, tôi muốn nhấn mạnh rằng Phật giáo không chỉ là một tôn giáo mà còn là một cách sống. Những giáo lý của Đức Phật như vô thường, từ bi và trí tuệ không chỉ giúp chúng ta vượt qua những khó khăn mà còn hướng dẫn chúng ta sống một cuộc đời có ý nghĩa và hạnh phúc. Hãy chia sẻ những giá trị này với cộng đồng của chúng ta. Khi mỗi người trong chúng ta lan tỏa tình yêu thương, sự hiểu biết và lòng trắc ẩn, chúng ta không chỉ cải thiện cuộc sống của bản thân mà còn góp phần tạo nên một thế giới tốt đẹp hơn. Vậy là chúng ta đã đi qua một hành trình ý nghĩa, từ những khái niệm nền tảng của địa ngục và thiên đường trong Phật giáo, cho đến cách thực hành thanh tịnh hóa tâm và áp dụng giáo lý vào đời sống hàng ngày. Mong rằng qua từng phần của video, quý vị đã có thêm góc nhìn sâu sắc về cuộc sống và hiểu rằng thiên đường hay địa ngục không ở đâu xa, mà chính do tâm thức của chúng ta tạo ra. Như Đức Phật đã dạy, tâm làm chủ các pháp, tâm là gốc, tâm tạo ra tất cả. Bằng cách sống chánh niệm, nuôi dưỡng lòng từ bi và học cách buông bỏ những lo âu, chúng ta có thể kiến tạo một cuộc sống an lạc, ý nghĩa và tràn đầy yêu thương. Nếu quý vị thấy chương trình này hữu ích, xin hãy ủng hộ bằng cách nhấn like, chia sẻ video đến những người mà bạn nghĩ sẽ cần đến những thông điệp này. Và đừng quên nhấn nút đăng ký để không bỏ lỡ bất kỳ nội dung nào từ kênh Pháp Môn Diệu Kỳ. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quý báu để cùng đồng hành. Chúc quý vị luôn sống trong sự bình an và trí tuệ. Nam Mô A Di Đà Phật.